Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 24 tháng 4 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin phân tích thị trường cà phê mới nhất với những diễn biến rất đáng chú ý ngay từ đầu phiên giao dịch. Những tín hiệu từ thị trường đang cho thấy một bức tranh tích cực rõ rệt khi giá cà phê bước vào nhịp tăng mạnh và đồng thuận trên cả hai sàn quốc tế. Đây được xem là cú bật đáng kể sau giai đoạn tích lũy trước đó tạo tâm lý hứng khởi cho toàn thị trường. Trên thị trường thế giới, cà phê Robusta sàn London đã chính thức vượt mốc 3.600 đô la mỗi tấn và hiện đang dao động quanh mức 3.620 đô la mỗi tấn. Diễn biến này cho thấy lực mua đang quay trở lại rất mạnh, đồng thời xác nhận xu hướng tăng ngắn hạn đang được củng cố rõ ràng. Không chỉ riêng Robusta, cà phê Arabica trên sàn New York cũng ghi nhận trạng thái tăng đồng loạt, góp phần tạo nên hiệu ứng lan tỏa tích cực trên toàn bộ thị trường cà phê toàn cầu. Dưới góc nhìn phân tích, việc cả hai sàn cùng xanh mạnh là tín hiệu rất quan trọng cho thấy dòng tiền đầu cơ và thương mại đang quay lại thị trường. Ở trong nước, giá cà phê nhân xô phản ứng gần như ngay lập tức với diễn biến quốc tế. Mặt bằng giá đã tăng mạnh và tiến sát mốc tâm lý 90.000 đồng mỗi ký tại nhiều khu vực. Tại Tây Nguyên, nhiều địa phương đã chạm hoặc tiệm cận mốc này, phản ánh lực cầu thu mua đang tăng lên rõ rệt. Trong khi đó, khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục giữ vị thế dẫn đầu với mức giá cao hơn mặt bằng chung, có nơi đã vượt mốc 90.000 đồng mỗi ký. Dưới góc độ chuyên gia nông nghiệp, diễn biến hiện tại cho thấy thị trường đang bước vào giai đoạn tăng tốc sau khi đã thiết lập nền giá vững trong những phiên trước. Nguồn cung trong dân không còn nhiều, trong khi nhu cầu thu mua phục vụ xuất khẩu vẫn duy trì ổn định, đã tạo ra lực đẩy mạnh cho giá. Đặc biệt, việc giá thế giới bứt phá ngay đầu phiên là yếu tố mang tính dẫn dắt, giúp củng cố niềm tin thị trường và kích hoạt lực mua trong nước. Trong ngắn hạn, nếu đà tăng này tiếp tục được duy trì, khả năng cao giá cà phê sẽ sớm vượt mốc 90.000 đồng mỗi ký trên diện rộng. Tuy nhiên, bà con cũng cần lưu ý rằng trong quá trình tăng, thị trường có thể xuất hiện những nhịp điều chỉnh kỹ thuật ngắn để ổn định mặt bằng giá. Nhìn chung, xu hướng hiện tại đang nghiêng rõ về phía tích cực với động lực tăng đến từ cả thị trường quốc tế lẫn nội địa. Đây là giai đoạn rất quan trọng để bà con theo dõi sát diễn biến từng phiên, từ đó đưa ra quyết định bán hàng hợp lý, tối ưu hiệu quả kinh tế. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới và trong nước tại các khu vực trọng điểm để bà con tham khảo. Thị trường cà phê thế giới ghi nhận mức tăng mạnh, Robusta vượt 3.600 đô la mỗi tấn và duy trì đà tăng tích cực. Trong nước, giá cà phê nhân xô tăng đồng loạt. Lâm Đồng dao động từ 89.300 đến 89.500 đồng mỗi ký. Đắk Lắk và Gia Lai đã xuất hiện mức 90.000 đồng mỗi ký tại nhiều khu vực. Kon Tum và Đắk Nông duy trì quanh vùng 89.700 đến 90.000 đồng mỗi ký. Miền Đông Nam Bộ ghi nhận mức cao nhất từ 90.200 đến 90.500 đồng mỗi ký tại một số kho. Diễn biến này cho thấy thị trường đang bước vào pha tăng trưởng mạnh với sự đồng thuận cao. Lực mua hiện diện rõ ràng, trong khi nguồn cung hạn chế tiếp tục là yếu tố hỗ trợ giá. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo đưa ra quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Thị trường cà phê thế giới. Giá cà phê Robusta sàn London bật tăng mạnh, vượt mốc 3.600 đô la mỗi tấn, hiện dao động quanh 3.620 đô la mỗi tấn. Giá cà phê Arabica sàn New York cũng tăng mạnh, thị trường xanh trên cả hai sàn. Đánh giá xu hướng tăng rất tích cực ngay từ đầu phiên. Dự báo có thể tiếp tục tăng mạnh, thậm chí tăng 3 chữ số trong phiên. Thị trường cà phê trong nước. Giá cà phê nhân xô tăng mạnh đồng loạt trên cả nước. Nhiều khu vực đã tiệm cận hoặc chạm mốc 90.000 đồng mỗi ký. Tâm lý thị trường phấn khởi, lực mua tăng mạnh. Dự báo ngày mai có thể tăng thêm khoảng 2 giá, khả năng vượt mốc 90.000 đồng mỗi ký trên diện rộng. Giá cà phê nhân xô tại các khu vực. Lâm Đồng, Lâm Hà 89.500 đồng mỗi ký. Bảo Lộc 89.500 đồng mỗi ký. Đức Trọng 89.500 đồng mỗi ký. Di Linh 89.300 đồng mỗi ký. Đắk Lắk, Cư MG 90.000 đồng mỗi ký. Buôn Hồ 89.700 đồng mỗi ký. EAH Leo Đông Năng 89.700 đồng mỗi ký. Cơ Rông Búc Đông Bắc 89.700 đồng mỗi ký. Gia Lai, Pleiku 90.000 đồng mỗi ký. Iegrai 89.700 đồng mỗi ký. Chư Prong 89.700 đồng mỗi ký. Chư Sê 89.700 đồng mỗi ký. Kon Tum, Kon Tum 89.700 đồng mỗi ký. Đắk Nông,
Gia Nghĩa 90.000 đồng mỗi ký. Đắk Miêu 89.700 đồng mỗi ký. Đắk Song 89.700 đồng mỗi ký. Miền Đông Nam Bộ. Đồng Nai 90.200 đồng mỗi ký. Bình Dương 90.200 đồng mỗi ký. Bình Phước 90.200 đồng mỗi ký. Thành phố Hồ Chí Minh một số kho 90.500 đồng mỗi ký. Thị trường cà phê quốc tế đang ghi nhận cú tăng tốc ngay từ đầu phiên, đóng vai trò đầu kéo rõ rệt cho xu hướng chung. Diễn biến này cho thấy dòng tiền quay lại mạnh mẽ, tạo nền tảng tâm lý tích cực cho toàn thị trường. Ở trong nước, giá cà phê nhân xô phản ứng rất nhanh với tín hiệu quốc tế khi đồng loạt tăng tại nhiều khu vực trọng điểm. Đáng chú ý, không ít địa phương đã tiệm cận và bắt đầu chạm ngưỡng 90.000 đồng mỗi ký, xác lập một mặt bằng giá mới cao hơn so với giai đoạn trước. Yếu tố then chốt hiện nay là lực cầu đang quay lại khá rõ nét. Hoạt động thu mua diễn ra sôi động hơn trong khi nguồn cung trong dân không còn dồi dào, góp phần tạo lực đẩy vững chắc cho giá. Trong ngắn hạn, với sự đồng thuận từ thị trường thế giới và nội địa, xu hướng tăng nhiều khả năng sẽ tiếp tục được duy trì. Khả năng mở rộng vùng giá trên mốc 90.000 đồng mỗi ký là hoàn toàn khả thi nếu lực mua tiếp tục được củng cố trong các phiên tới. Trên đây là những phân tích và nhận định thị trường cà phê sáng ngày 24 tháng 4 năm 2026. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và sát thực tế nhất diễn biến giá nông sản mỗi ngày. Kính chúc quý bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và bán được giá tốt. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.